Bạn cùng phòng nghe nói mang thai có thể được miễn huấn luyện quân sự, liền hào hứng đăng bài lên diễn đàn trường để tìm người giúp mình mang thai. Thông tin vừa phát ra, tin nhắn kết bạn của cô ta lập tức nổ tung. Người nhấn kết bạn đông không kể xiết, cô ta hớn hở tuyển chọn như hoàng đế tuyển phi. Ba chúng tôi nghe xong ý tưởng này đều nghĩ cô ta điên rồi, dù sao chẳng người nào có não bộ bình thường vì muốn trốn 1 tháng huấn luyện quân sự mà khiến mình mang thai cả. Thế là chúng tôi cùng nhau khuyên bảo, nói đến rát cả họng mới cản được Diệp Mạn Mạn giao lại. Không ngờ nữ sinh lớp bên thực sự dùng cách của cô ta, chẳng những được miễn quân sự, ngay ngày ngày thong dong ngồi dưới bóng râm nhìn chúng tôi tập luyện, mà sau này còn nhờ đứa bé mà gả vào hào môn. Diệp Mạn Mạn cho rằng chính sự ngăn cản của chúng tôi đã khiến cô ta vừa phải đội nắng huấn luyện quân sự, vừa mất đi cơ hội gả cho thiếu gia nhà giàu. Trong lúc tức giận, cô ta đã bỏ độc vào bình nước uống, lạnh lùng nhìn ba chúng tôi phát độc mà chết. Mở mắt ra lần nữa, tôi đã trở về đúng ngày bạn cùng phòng nói với tôi rằng cô ta muốn mang thai để tránh huấn luyện quân sự. Nghe nói mang thai là khỏi phải huấn luyện quân sự đấy, hay là chúng ta tìm ai đó giúp chúng ta mang thai đi. Giọng nói của Diệp Mạn Mạn vang lên từ xa đến gần, từ nhỏ đến lớn rồi trở nên rõ ràng. Tôi bừng mở mắt, đập vào mắt là khuôn mặt vừa quen thuộc vừa đáng sợ của Diệp Mạn Mạn. Thấy cả ba chúng tôi đều không lên tiếng, cô ta lại hỏi tiếp: mang thai được miễn huấn luyện quân sự đó, các cậu có muốn tham gia cùng tớ không? Kiếp này tôi là người lên tiếng đầu tiên. Tớ thấy huấn luyện quân sự tốt mà, rèn luyện được ý chí, tớ không tham gia đâu. Lâm Khiết cũng hùa theo. Vì không muốn huấn luyện quân sự mà mang thai thì hình như cũng không cần thiết lắm. Trần Nhã cầm cốc nước trên bàn uống một ngụm, không nói gì, chỉ lắc lắc đầu. Diệp Mạn Mạn thấy cả ba chúng tôi đều không hứng thú, liền hư lạnh một tiếng, kéo rèm giường lại, nhỏ giọng bĩu môi. Hừ, các cậu không làm thì thôi, đến lúc ba người các cậu đứng phơi lưng dưới trời nắng to tập đứng nghiêm thì đừng có mà trách tớ. Tôi quay đầu nhìn hai người bạn cùng phòng còn lại, kiếp trước họ đâu có nói thế này. Lâm Khiết kiếp trước từng nắm tay Diệp Mạn Mạn hết mực khuyên can, bảo mang thai để trốn huấn luyện thì thật sự không đáng. Cô ấy còn liệt kê một loạt hậu quả, phải định kỳ đến bệnh viện khám thai, cơ thể gặp đủ loại khó chịu, về sau bụng càng lúc càng lớn, ngay cả việc leo lên giường tầng cũng khó khăn. Trần Nhã thậm chí còn lấy kem chống nắng của mình ra, bảo nếu sợ đen thì cứ lấy kem chống nắng của cô ấy mà dùng. Nhưng nhìn phản ứng của hai người họ hôm nay, trong lòng tôi bỗng lóe lên một suy nghĩ, chẳng lẽ hai người họ cũng giống tôi, đều đã trọng sinh rồi. Để kiểm chứng dự đoán này, tôi nháy mắt với hai người họ. Tớ đói rồi, hai cậu đi ăn cơm với tớ không? Hai người họ nhìn nhau một cái, vội vàng cầm điện thoại nói, được thôi. Ba người chúng tôi cứ thế cùng nhau bước ra khỏi phòng, đến nhà ăn lấy cơm xong, ba chúng tôi ngồi đối diện nhau nhìn chằm chằm đối phương. Cậu cũng trọng sinh rồi à? Thế là ba chúng tôi vừa ăn cơm vừa khóc như ba đứa dở hơi. Bữa trưa còn chưa ăn xong, Trần Nhã đã rút điện thoại ra đưa đến trước mặt chúng tôi. Giống hệt kiếp trước, Diệp Mạn Mạn đã đăng bài tìm bạn mang thai lên diễn đàn trường, cần tìm gấp một bạn giúp mang thai. Vì tớ không muốn huấn luyện quân sự nên muốn tìm một người giúp mình có bầu. Chỉ cần chịu trách nhiệm giúp tớ mang thai là được. Giữa chúng ta ngoài mối quan hệ này ra thì không còn gì khác. Nếu sợ tớ lật lọng, có thể viết giấy cam đoan làm chứng. Mọi chi phí của đứa trẻ trong tương lai bạn không cần gánh vác, càng không cần bạn phải chịu trách nhiệm nuôi dưỡng. Ai có hứng thú thì liên hệ với tớ nhé. Bài viết chấn động này vừa đăng lên, ứng dụng nhắn tin của Diệp Mạn Mạn lập tức nổ tung. Người nhấn kết bạn đông không kể xiết. Cô ta còn vô cùng đắc ý khoe khoang với chúng tôi, cho rằng có nhiều người kết bạn như vậy chắc chắn là vì họ đều đồng tình với ý tưởng này của cô ta. Chẳng phải sao, vừa không phải chịu trách nhiệm lại vừa được hưởng lợi. Tôi mà là con trai thì tôi cũng bấm kết bạn với cô ta. Nhưng Diệp Mạn Mạn lại không nghĩ vậy. Cô ta hớn hở tuyển chọn đối tác mang thai của mình, cứ như đang tuyển phi vậy, hết bắt người ta điền sơ yếu lý lịch lại bắt gửi ảnh chụp. Cô ta bảo, đây là một nửa bộ DNA còn lại của con tớ, sau này tớ nhất định phải chọn người tốt một chút, thế mới là có trách nhiệm với con. Cười chết mất, đã định làm mẹ đơn thân rồi mà còn biết có trách nhiệm với con. Vừa về đến phòng ký túc xá, Diệp Mạn Mạn đã đắc ý đưa điện thoại đến trước mặt chúng tôi. Các cậu xem này, có nhiều người thêm tớ chưa? Nếu các cậu muốn cùng mang thai với tớ, tớ có thể chia bớt cho các cậu một ít tài nguyên này đấy. Ba người chúng tôi vội vã lắc đầu từ chối. Không không, những tài nguyên này cậu cứ giữ lấy mà dùng đi. Diệp Mạn Mạn bĩu môi hừ một tiếng. Lòng tốt bị xem như lòng lang dạ sói. Các cậu muốn huấn luyện quân sự đến thế thì cứ đi mà huấn luyện, phơi cho chết nắng luôn đi. Ngay tối hôm đó, Diệp Mạn Mạn đã chốt xong đối tượng, một cậu thiếu gia nhà giàu có chút nhan sắc. Sau này khi tham gia huấn luyện quân sự, tôi mới biết cậu thiếu gia này là tay chơi nổi tiếng trong trường chúng tôi. Mới đại học năm 2 mà số nữ sinh từng lên giường cùng đã đếm không hết hai bàn tay. Tôi rất muốn biết kiếp này không có ba người chúng tôi khuyên can, cô ta liệu có thực sự được như nguyện gả cho tay thiếu gia nhà giàu này không? Vì hoãn lịch huấn luyện quân sự nên thời gian này chúng tôi đã bắt đầu đi học bình thường. Ban đầu Diệp Mạn Mạn vẫn cùng chúng tôi đi học về phòng, nhưng rồi đột nhiên có một ngày cô ta bắt đầu qua đêm không về. Thế là mới khai giảng chưa được bao lâu,
Diệp Mạn Mạn đã vì tội qua đêm không về mà bị ghi tên phạt mấy lần. Đối với chuyện này, cô ta tỏ thái độ không thèm quan tâm, bảo mình đi làm việc lớn, chắc chắn phải có chút hy sinh. Liên tục 2 tuần không về ký túc xá, mắt thấy sắp đến kỳ nghỉ Quốc khánh rồi mà mình vẫn chưa mang thai, cô ta bắt đầu sốt ruột, ngày nào cũng lên mạng tìm kiếm các phương pháp giúp nhanh chóng có thai. Trời không phụ lòng người, cuối cùng vào một buổi tối cuối tháng 9, Diệp Mạn Mạn phấn khích cầm chiếc que thử thai 2 vạch lao ra khỏi nhà vệ sinh, gào to: "Tớ có bầu rồi, tớ thực sự có bầu rồi." Cô ta như vớ được hũ vàng, ôm khư khư chiếc que thử thai 2 vạch vào lòng. Tốt quá rồi, tớ cuối cùng cũng không phải đi huấn luyện quân sự nữa. Kỳ nghỉ Quốc khánh kéo dài 7 ngày, tôi, Lâm Khiết và Trần Nhã lên kế hoạch ra ngoài làm thêm. Chúng tôi phải tranh thủ lúc Diệp Mạn Mạn chưa phát bệnh mà nhanh chóng chuồn lẹ. Mặc dù với tiền sinh hoạt của chúng tôi, muốn thuê nhà ở bên ngoài là chuyện không thực tế, nhưng trong tay có thêm chút tiền thì dù sao vẫn tốt hơn. Còn Diệp Mạn Mạn cũng nhân kỳ nghỉ Quốc khánh này đến bệnh viện kiểm tra, xác nhận bản thân quả thực đã mang thai. Sau kỳ nghỉ Quốc khánh, đợt huấn luyện quân sự chính thức bắt đầu. Trời còn chưa sáng, tiếng còi lệnh đã vang lên. Tôi gần như nhắm tịt mắt, khoác lên mình bộ quân phục. Trong trạng thái nửa tỉnh nửa mơ, ba chúng tôi cùng nhau đi đến điểm tập hợp. Huấn luyện viên nghiêm mặt, sau khi điểm danh thì phát hiện thiếu mất một người. Ai ở cùng phòng với Diệp Mạn Mạn? Ánh mắt huấn luyện viên quét qua quét lại giữa chúng tôi. Tôi lặng lẽ giơ tay báo cáo. Báo cáo huấn luyện viên, là phòng bọn em. Sao bạn ấy còn chưa tới? Ở cùng một phòng mà không ai gọi bạn ấy dậy à? Báo cáo huấn luyện viên, Diệp Mạn Mạn cô ấy mang thai rồi. Lâm Khiết giơ tay trả lời. Khóe miệng huấn luyện viên giật giật. Chẳng phải bạn ấy mới học năm nhất sao? Sao lại mang thai? Bạn ấy kết hôn rồi à? Chúng tôi chỉ có thể nói. Báo cáo huấn luyện viên, chúng em không biết ạ. Mãi đến chiều Diệp Mạn Mạn mới tới. Bước chân cô ta lảo đảo lê mê mãi mới đi đến điểm tập hợp. Lúc đó chúng tôi đang đứng nghiêm dưới cái nắng gắt. Diệp Mạn Mạn đưa tờ kết quả siêu âm cho huấn luyện viên đang ngồi dưới bóng râm, nũng nịu bóp giọng. Xin lỗi huấn luyện viên, em mang thai rồi, buổi sáng hơi buồn ngủ nên không đến báo danh được. Đến chiều khá hơn một chút, em mới qua đây báo với thầy một tiếng. Huấn luyện viên lật đi lật lại tờ siêu âm, dường như muốn tìm xem có điểm gì bất thường trên tờ giấy này không. Cuối cùng huấn luyện viên cũng chẳng soi ra được vấn đề gì từ tờ giấy siêu âm, đành bất lực vẫy vẫy tay. Được rồi, thế em ngồi bên này nhìn họ tập đi. Diệp Mạn Mạn vâng một tiếng, khoanh chân ngồi xuống cạnh huấn luyện viên, ánh mắt cô ta quét sang, dừng lại trên người ba chúng tôi, rồi nở nụ cười đắc ý như muốn nói, ai bảo các người không làm cùng tôi, giờ thì ngoan ngoãn mà phơi nắng đi. Ngày huấn luyện đầu tiên kết thúc, ba chúng tôi mệt muốn đứt hơi, cơm tối cũng chẳng buồn ăn đã trở về phòng. Trần Nhã thậm chí còn không còn sức để leo lên giường tầng trên. Diệp Mạn Mạn nằm trên giường, khóe miệng đọng lại nụ cười giễu cợt nhìn ba chúng tôi. Chẳng phải thích huấn luyện quân sự lắm sao? Sao mới ngày đầu tiên đã không xong thế này rồi? Bạn mang thai kia của tớ phong độ lắm đấy. Lâm Khiết, Trần Nhã, Hân Hân, đừng bảo tớ không cho các cậu cơ hội nhé. Chỉ cần bây giờ các cậu nói muốn mang thai cùng tớ, tớ không ngại chia sẻ số điện thoại của anh ấy cho các cậu đâu. Trần Nhã nằm bẹp trên ghế. Cái phước lành đó của cậu bọn tớ không có số hưởng rồi. Ngày thứ hai, trời vẫn chưa sáng thì tiếng còi lệnh đã lại vang lên. Mới sáng sớm ra đã là vác ba lô chạy bộ 5 km, đến buổi chiều thì bắt đầu đi duyệt binh. Diệp Mạn Mạn ngồi dưới bóng cây, tay cầm ô mai cứ từng viên nhét vào miệng, thong thả nhìn chúng tôi huấn luyện. Những ngày huấn luyện quân sự trôi qua như dài hàng thế kỷ, mỗi ngày dậy sớm hơn gà, mệt như trâu. Từ ngày thứ hai của đợt quân sự, ba chúng tôi đã từ bỏ việc leo lên giường tầng, chọn cách nằm luôn dưới đất mà ngủ. Diệp Mạn Mạn tuy có cằn nhằn vài câu nhưng cô ta lại thích nhìn chúng tôi khổ sở nên cũng chỉ nói mấy câu lấy lệ, về sau càng lúc càng mỉa mai. Chẳng phải thích huấn luyện quân sự lắm sao? Sao lại mệt đến nông nỗi này rồi? Đã bảo từ sớm là cứ mang thai giống tớ đi thì chẳng phải đã không cần phải chịu nhiều khổ sở như thế này rồi sao? Ôi chao Hân Hân, trên người cậu có mùi gì thế? Hôi chết đi được. Ba người các cậu từ sau cứ hễ về phòng là phải đi tắm ngay cho tớ nhé. Tớ đang trong thời gian đặc biệt, không ngửi được mùi hôi đâu. Đợt huấn luyện quân sự cuối cùng cũng kết thúc. Sau những ngày tháng khổ cực của chúng tôi, tình trạng ốm nghén của Diệp Mạn Mạn càng lúc càng nặng. Cô ta thỉnh thoảng lại bịt miệng chạy sộc vào nhà vệ sinh, sau đó truyền ra từng trận tiếng nôn mửa. Cô ta cũng bắt đầu thích sai bảo chúng tôi. Trần Nhã, cậu rót cho tớ cốc nước, đừng rót nước lạnh đấy nhé, tớ là phụ nữ mang thai, phải uống nước ấm vừa. Lâm Khiết, cậu đi thu quần áo vào cho tớ. Hân Hân, lúc cậu đi nhà ăn nhớ mua dùm tớ một suất cơm nhé, có rau có thịt là được, tớ không kén ăn đâu. Ba chúng tôi tất nhiên là không đồng ý. Không phải chứ, cậu có bệnh đúng không? Chúng tôi không phải bố mẹ cậu, không có nghĩa vụ phải giúp cậu. Việc của ai thì người nấy làm, cậu chỉ mang thai thôi chứ đâu có bị tàn phế. Diệp Mạn Mạn khóc lóc sụt sùi. Tớ là phụ nữ mang thai mà, sao các cậu lại có thể hung dữ với phụ nữ mang thai như vậy chứ? Với lại tớ đâu có nói sai, phụ nữ mang thai có phải nên uống nước ấm không?
Diệp Mạn Mạn càng khóc càng to, trong lời nói đong đầy sự tủi thân, làm như ba chúng tôi hùa và bắt nạt cô ta không bằng. Giọng của cô ta thu hút người ở phòng ký túc xá bên cạnh. Họ vây quanh trước cửa phòng chúng tôi, người một câu tôi một lời bất bình dùng Diệp Mạn Mạn. Sao các cậu lại bắt nạt phụ nữ mang thai thế? Phụ nữ mang thai chăm sóc cẩn thận còn chẳng hết nữa là, không phải chỉ là mấy yêu cầu đơn giản thôi sao? Mấy việc này mà các cậu cũng không làm nổi à? Cùng phòng ký túc xá mà chẳng có chút lòng trắc ẩn nào thế. Đúng đấy, hồi chị dâu tớ mang thai, cả nhà tớ đều phụng dưỡng đồ ngon thức ngọt đấy. Lâm Khiết không nghe nổi nữa, định lên tiếng phản bác, nhưng tôi đã kéo cô ấy lại. Tôi mỉm cười nhìn đám đông hỏi: các cậu đã có lòng trắc ẩn như thế, lại thích chăm sóc phụ nữ mang thai đến vậy, chi bằng để Mạn Mạn sang phòng các cậu ở nhé. Ba chúng tôi tính tình vừa xấu lại vừa thiếu kiên nhẫn, lại chẳng biết chăm người khác. Mạn Mạn ở chỗ chúng tôi chỉ có nước chịu ấm ức thôi, không tốt cho cả mẹ lẫn con. Ai trong số các cậu có lòng tốt thì đón cô ấy sang phòng mình đi. Lần này thì chẳng còn ai lên tiếng nữa, ai mà chẳng thích nói lời hay ý đẹp, dù sao đứng đấy phán thì đâu có đau lưng. Đúng vào dịp Tết dương lịch, mẹ của Diệp Mạn Mạn đột nhiên đến trường. Bà ta không biết làm cách nào mà tìm được phòng ký túc xá của Diệp Mạn Mạn, cứ thế xuất hiện trước cửa phòng chúng tôi. Diệp Mạn Mạn, Diệp Mạn Mạn. Vừa chuẩn bị ngủ trưa thì bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Trần Nhã đứng dậy mở cửa, liền nhìn thấy bên ngoài có một người phụ nữ trung niên tầm 40-50 tuổi đứng đó. Người phụ nữ ló đầu nhìn vào bên trong, vừa nhìn vừa hỏi: Diệp Mạn Mạn có phải ở phòng các cháu không? Trần Nhã gật đầu, né người cho người phụ nữ đi vào. Mà lúc này Diệp Mạn Mạn đang thong thả nằm trên giường lướt điện thoại, ăn đồ ăn vặt. Vừa nghe thấy tiếng của mẹ mình, cô ta giật bắn người, suýt chút nữa ngã từ giường tầng trên xuống. Mẹ, sao mẹ lại tới đây? Hiếm khi thấy Diệp Mạn Mạn lộ ra biểu cảm giật mình hoảng hốt đến thế. Mày còn mặt mũi hỏi tao sao lại tới đây à? Tao còn đang muốn hỏi mày đấy, sao Quốc Khánh mày không về nhà, đến Tết dương lịch cũng không chịu về? Mày có phải lén lút yêu đương ở trường rồi không? Mẹ Diệp đặt mông ngồi xuống trước bàn học của Diệp Mạn Mạn, lục lọi cái này, ngó nghiêng cái kia, vừa lật xem vừa nói: mày đừng để tao bắt được chuyện lén lút yêu đương đấy nhé. Mày mà không còn sạch sẽ thì chẳng bán được giá tốt đâu, biết chưa hả? Diệp Mạn Mạn không trèo xuống, chỉ ở trên giường liên tục đáp lại mấy tiếng vâng vâng. Mẹ Diệp đợi mãi không thấy Diệp Mạn Mạn trèo xuống giường liền có chút không hài lòng. Sao mày còn chưa xuống nữa? Ở trên đó ấp trứng đấy à? Tao với bố mày đường xá xa xôi chạy qua đây thăm mày, mày cũng chẳng biết đường dẫn bọn tao đi loanh quanh ăn đồ gì ngon ngon. Con không tiện lắm, Diệp Mạn Mạn ấp úng nói. Không tiện chỗ nào? Tao thấy mày càng lớn càng không biết điều rồi đấy. Không còn cách nào khác, mẹ Diệp đã lên tiếng nên Diệp Mạn Mạn chỉ đành cắn răng mò từ trên giường xuống. Mẹ Diệp dùng ánh mắt sắc lẹm đảo quanh đánh giá Diệp Mạn Mạn từ trên xuống dưới. Mày, hình như mày béo lên không ít đấy nhỉ? Ánh mắt bà ta dừng lại trên bụng Diệp Mạn Mạn, bụng cô ta lúc này đã bắt đầu lộ rõ. Diệp Mạn Mạn gượng cười hô hố hai tiếng. Chẳng phải sao mẹ, ở trường ăn uống tốt quá mà. Mẹ Diệp mặt đầy vẻ chán ghét. Chẳng làm sao cả, đừng có ăn nhiều thế, đàn ông không thích người béo đâu. Sau khi Diệp Mạn Mạn thay quần áo xong thì bọn họ rời khỏi phòng, chắc là cùng nhau đi ăn. 2 tiếng sau, tôi đã nghe thấy tiếng Diệp Mạn Mạn khóc lóc sụt sùi. Mẹ Diệp túm lấy tóc cô ta, lôi sành sạch cô ta về phía phòng ký túc xá. Mở cửa, mau mở cửa ra. Tiếng đập cửa bên ngoài vang lên như sấm dội. Trần Nhã mặt đầy ấm ức lại ra mở cửa lần nữa. Mẹ Diệp một chân đạp tung cửa phòng, túm giật tóc Diệp Mạn Mạn lôi thẳng vào trong, vừa lôi vừa chửi mắng. Con khốn nào bày ra cái trò này, mò ra đây cho tao, tao không lột da mày ra, tao không làm người. Cũng may Trần Nhã né nhanh, nếu không cú đạp đó chắc chắn dính trọn vào người cô ấy rồi. Tôi và Lâm Khiết nhô đầu ra từ giường tầng trên, Trần Nhã cũng đứng bên dưới, mặt đầy hoang mang nhìn mẹ Diệp đang đùng đùng sát khí. Diệp Mạn Mạn nhìn ba chúng tôi bằng ánh mắt van xin, nếu không vì bị mẹ cô ta khống chế, tôi cảm giác khoảnh khắc này cô ta đã quỳ rạp xuống xin chúng tôi rồi. Mẹ Diệp quét mắt nhìn ba chúng tôi một lượt, nhìn đứa nào đứa nấy đều là đứa con gái ngoan ngoãn, sao cái tâm địa lại độc ác thế hả? Con gái tao chỉ là không muốn huấn luyện quân sự, bảo chúng mày nghĩ cách dùng, chúng mày lại xúi giục con gái tao đi mang thai, cái trò này là đứa thất đức nào nghĩ ra, bước ra đây cho tao. Thấy ba chúng tôi đều không nói năng gì, mẹ Diệp vừa tức vừa giận, bà ta hất văng Diệp Mạn Mạn ra, đi thẳng ra ban công, vơ lấy cái xào phơi quần áo, cầm sao chỉ thẳng vào mặt ba chúng tôi. Tao khuyên chúng mày khôn hồn thì nói thật cho tao biết, nếu không tao đập nát cái phòng này, tao còn phải báo lên thầy cô cho chúng mày bị đuổi học hết. Bác ơi, bác nhầm rồi đúng không? Bọn cháu làm gì có tài cán lớn đến thế mà khuyên được con gái bác mang thai. Đúng đấy ạ, chân là mọc trên người cô ấy, chuyện cô ấy không muốn làm thì bọn cháu cũng đâu ép được. Với lại bác tự nhìn xem, đây là bài viết tự cô ấy đi tìm bạn mang thai. Cái ý tưởng này là do chính cô ấy nghĩ ra đấy chứ. Lâm Khiết đưa bài đang tìm bạn mang thai của Diệp Mạn Mạn ra trước mặt mẹ Diệp. Mẹ Diệp nhìn xong tức đến mức mũi thở ra khói.
bà ta lao sộc thẳng về phía Diệp Mạn Mạn, giơ gậy quật túi bụi lên người cô ta. Cho mày chơi chẽn này, cho mày làm trò hạ lưu này. Diệp Mạn Mạn chỉ đành lấy một tay che người, một tay đỡ lấy bụng. Mẹ ơi, đừng đánh nữa, sẽ sảy thai mất. Mẹ Diệp lại cười gằn. Ồ, sảy thai à? Sảy thai thì tốt quá chứ sao? Cái giống tạp nham này còn chưa biết là của thằng nào đâu, sảy thai thì tốt quá rồi. Chuyện này bị làm ầm ĩ lên tận chỗ thầy chủ nhiệm. Ba chúng tôi đứng trong văn phòng chủ nhiệm, mẹ Diệp túm lấy Diệp Mạn Mạn đứng ở bên kia. Diệp Mạn Mạn đỏ hoe mắt, cúi gằm mặt không nói một lời. Thầy chủ nhiệm nhìn sang Diệp Mạn Mạn. Em chẳng phải bảo em đã đính hôn từ sớm rồi sao? Đứa bé này không phải của chồng em à? Đầu Diệp Mạn Mạn lại càng cúi thấp hơn nữa. Ánh mắt thầy chủ nhiệm đột nhiên chuyển hướng sang ba chúng tôi, giọng điệu mang theo vài phần trách móc. Ba em cũng thật là, đều là bạn cùng phòng với nhau, sao các em không biết đường mà cản bạn lại một chút, lại cứ để mặc cho bạn làm loạn như thế. Với lại em ấy nói với thầy là em ấy đã có vị hôn phu, cái thai này là của vị hôn phu. Sao các em cũng không biết đường nói thật với thầy, cứ thế đứng nhìn thầy bị em ấy lừa gạt hả? Đúng là cùng phòng mà chẳng có một chút lòng trắc ẩn nào cả. Mẹ Diệp cũng hằn học trừng mắt nhìn ba chúng tôi. Toàn là con gái con lứa ở chung với nhau mà chẳng biết đường giúp tôi trông chừng Mạn Mạn nhà tôi gì cả. Mạn Mạn nhà tôi đơn thuần lắm, nó chắc chắn không thể nghĩ ra cái trò này đâu, chắc chắn là do các người xúi giục nó mới phạm phải sai lầm. Diệp Mạn Mạn lúc này cũng quay sang đổ lỗi cho chúng tôi. Đúng đấy, hồi đó sao các cậu lại không biết đường cản tớ chứ? Nếu các cậu ngăn tớ lại thì tớ chắc chắn đã không làm ra chuyện này rồi. Tất cả đều tại các cậu hết đấy, biết chưa? Đúng là kiểu gì cũng nói được. Chuyện làm ầm ĩ lên lớn quá, bố của đứa bé trong bụng Diệp Mạn Mạn cũng đành cắn răng ra nhận mặt. Lúc Trần Hạo xuất hiện, hắn còn dẫn theo một cô gái. Thầy ơi, chuyện này không liên quan gì đến em đâu ạ, là cô ta tự tìm đến em. Trần Hạo lập tức tố cáo trước, là cô ta bảo em không cần phải chịu trách nhiệm, chỉ cần giúp cô ta mang thai là được. Giờ bắt em chịu trách nhiệm là không được đâu, em có bạn gái rồi. Trần Hạo nhìn sang cô gái bên cạnh. Tôi quay đầu nhìn cô gái đứng cạnh Trần Hạo, cả người lập tức sững lại. Cô ta chẳng phải là đối tượng kết hôn với Trần Hạo ở kiếp trước sao? Chính là cô nữ sinh vì mang thai mà được miễn huấn luyện quân sự, cuối cùng gả cho Trần Hạo. Cho nên vốn dĩ chẳng hề có chuyện vì mang thai mà được Trần Hạo để mắt rồi gả vào hào môn, mà là do hai người họ vốn đã là quan hệ yêu đương từ trước. Diệp Mạn Mạn vừa nghe Trần Hạo muốn phủi sạch quan hệ với mình thì lập tức không chịu. Cô ta kéo tay Trần Hạo đòi hắn chịu trách nhiệm. Trần Hạo, đứa bé trong bụng em là con của anh phải chịu trách nhiệm. Trần Hạo muốn hất tay Diệp Mạn Mạn ra, nhưng lại bị mẹ Diệp vơ lấy giữ chặt. Sức tay của mẹ Diệp cực kỳ lớn, Trần Hạo hoàn toàn không gỡ ra nổi. Mày chính là bố đứa bé trong bụng con gái tao đúng không? Thế này đi, tao miễn cưỡng đồng ý cho con gái tao gả cho mày. Vốn dĩ tiền sính lễ là 500.000 tệ, giờ mua một tặng một chỉ lấy của mày 800.000 tệ. Với lại mày phải mua cho em trai của Mạn Mạn một chiếc xe ô tô, thấp nhất là 200.000 tệ. Nghe nói nhà mày cũng có tí tiền, mua cho tao với bố nó một căn nhà ở trung tâm thành phố, không cần quá rộng đâu, 100 m² là đủ rồi. Mày cứ mừng thầm đi nhé, lấy được đứa con gái tốt như con tao đúng là phúc cả đời của mày đấy. Trần Hạo giật giật khóe miệng. Bà cô ơi, bà bị điên à? Ban ngày ban mặt mà đã nằm mơ thế. Bà bảo đứa bé trong bụng con gái bà là của tôi thì là của tôi chắc. Cho dù là của tôi thì đã làm sao? Là tự cô ta muốn mang thai, liên quan quái gì đến tôi? Với lại cô ta tự miệng nói không cần tôi chịu trách nhiệm, tôi còn có bằng chứng đàng hoàng đây này. Bản thân hạ lưu vì muốn trốn huấn luyện quân sự mà đi mang thai, giờ còn muốn tìm tôi đòi chịu trách nhiệm, nằm mơ đi. Mẹ Diệp vừa nghe Trần Hạo không muốn chịu trách nhiệm liền nổi giận đùng đùng. Mày có ý gì? Mặc quần vào rồi không nhận người nữa đúng không? Mẹ Diệp đột nhiên thả tay ra, ngồi bệt xuống đất rồi bắt đầu vỗ đùi gào khóc. Ôi trời ơi, cái số tôi sao mà khổ thế này? Con gái tôi bị người ta chà đạp rồi không chịu trách nhiệm, nhà trường lại cứ để mặc cho người ta chà đạp con gái tôi mà không cho tôi một lời giải thích. Tạo nghiệp quá mà, bắt nạt người ta quá đáng, tôi chết mất thôi. Thầy chủ nhiệm và Trần Hạo làm gì đã từng thấy qua cảnh tượng này bao giờ, cả hai trực tiếp ngơ ngác hóa đá. Thầy chủ nhiệm phản ứng còn khá nhanh, lập tức đứng dậy tiến lên kéo mẹ Diệp từ dưới đất đứng dậy. Mẹ Mạn Mạn ơi, chị cứ đứng lên đã, chuyện này nhà trường nhất định sẽ cho chị một lời giải thích đàng hoàng. Vì chuyện này, ba chúng tôi đã nộp đơn yêu cầu chuyển phòng ký túc xá lên thầy chủ nhiệm. Mặc dù thầy chủ nhiệm không muốn, nhưng cuối cùng cũng miễn cưỡng đổi cho chúng tôi chuyển sang một phòng ở tầng trên. Lúc chúng tôi dọn phòng, Diệp Mạn Mạn vẫn chưa về, có lẽ còn đang bị mẹ cô ta giáo huấn. Đến khi cô ta về thì ba chúng tôi đã nằm thong dong trên giường của phòng ký túc xá mới rồi. Diệp Mạn Mạn nhắn tin vào nhóm, sao các cậu lại bỏ đi thế? Bọn tôi xin chuyển phòng ký túc xá rồi. Sao các cậu có thể làm như thế chứ? Bỏ lại một mình tớ ở đây. Bọn tôi không muốn vô duyên vô cớ lại phải gánh thêm cái nồi nào trên lưng nữa đâu. Lưng bọn tôi đã đủ nặng lắm rồi. Nói xong tôi liền giải tán nhóm chat luôn.
cuối cùng cũng cắt đứt được với Diệp Mạn Mạn. Ba chúng tôi quyết định tìm lúc nào đó ăn mừng một bữa thật to, nhưng chưa kịp ăn mừng thì đã nghe tin Diệp Mạn Mạn bị xe tông, điện thoại gọi đến máy của Lâm Khiết, giục cô ấy khẩn trương đến bệnh viện. Tuy không biết tại sao bên bệnh viện lại gọi cho Lâm Khiết, nhưng ba chúng tôi vẫn bắt xe taxi tới bệnh viện. Diệp Mạn Mạn đang ở trong phòng phẫu thuật, bác sĩ bảo tình hình có chút tồi tệ, buổi đêm muộn lại không có camera giám sát, tài xế đâm người xong liền bỏ chạy. May mà có một ông lão đi dạo buổi đêm nhìn thấy, vội vàng gọi cấp cứu. Chờ suốt 2 tiếng đồng hồ, Diệp Mạn Mạn cuối cùng cũng được đẩy ra khỏi phòng phẫu thuật, người vẫn còn trong trạng thái hôn mê. Tôi và Trần Nhã được bác sĩ gọi sang một bên. Bệnh nhân trước khi gặp tai nạn giao thông đã mang thai hơn 3 tháng. Lần tai nạn này không chỉ đứa bé không giữ được mà còn phải cắt bỏ một bên ống dẫn trứng. Sau này khả năng mang thai có thể gặp khó khăn. Ông lão đã ứng trước tiền viện phí, chúng tôi tất nhiên là sẽ không trả tiền giúp cô ta nên liền gọi điện cho thầy chủ nhiệm. Thầy chủ nhiệm, mẹ Diệp Mạn Mạn cùng Trần Hạo cùng nhau tới. Mẹ Diệp vừa nhìn thấy Diệp Mạn Mạn nằm trên giường bệnh liền khóc nấc lên thành tiếng. Sao lại thành ra thế này? Sao lại thành ra thế này chứ con gái ơi? Trần Hạo kéo ông lão ra một góc, nhận lấy hóa đơn thanh toán trên tay ông ấy, rồi rút điện thoại ra chuyển trả lại tiền cho ông ấy. Sau khi gửi trả lại tiền, hắn còn gặp người cúi đầu cảm ơn ông ấy. Sau đó, hắn đi tới bộ phận đóng tiền viện phí để nộp thêm 20.000 tệ tiền đặt cọc. Quay lại, hắn còn nhẹ nhàng an ủi mẹ Diệp. Được rồi, bác gái đừng khóc nữa, chuyện này là điều chẳng ai muốn nhìn thấy cả. Hắn nhìn sang ba chúng tôi, đã báo cảnh sát chưa? Chúng tôi lắc đầu, chúng tôi nhận được điện thoại từ bệnh viện là đến đây ngay. Thế là Trần Hạo trực tiếp gọi cảnh sát ngay trước mặt chúng tôi. Cảnh sát đã tới hiện trường vụ án, đó là một con hẻm nhỏ, trước sau đều hoàn toàn không có camera giám sát, thậm chí đến cả đèn đường cũng không có. Tối om như mực, chẳng ai biết tại sao nửa đêm nửa hôm, Diệp Mạn Mạn lại một mình xuất hiện ở con hẻm vắng người đó. Diệp Mạn Mạn hôn mê 2 ngày cuối cùng cũng tỉnh lại. Việc đầu tiên cô ta làm khi tỉnh dậy là đưa tay lên sờ bụng, sau đó dường như cảm nhận được điều gì, cô ta trùng chăn khóc giống lên. Mẹ Diệp thương xót con gái, chỉ đành ôm lấy cô ta cùng khóc. Từ sau hôm đó, Diệp Mạn Mạn không còn nói câu nào nữa, mỗi ngày chỉ có truyền nước, uống thuốc, ăn cơm rồi đi vệ sinh. Mẹ cô ta nói chuyện với cô ta, ánh mắt cô ta vẫn thẫn thờ, không thốt ra một lời, chỉ dương mắt nhìn chằm chằm về phía trước, không biết đang suy nghĩ điều gì. Trần Hạo cũng tới thăm cô ta 1-2 lần, lần nào đến cũng mua hoa quả, mua đồ bổ dưỡng. Sau 2 tuần nằm viện, Diệp Mạn Mạn xuất viện. Bác sĩ bảo sức khỏe của Diệp Mạn Mạn không có vấn đề gì lớn, chỉ là về mặt tinh thần có lẽ vì mất đi đứa con nên chịu cú sốc lớn. Dặn chúng tôi đừng kích động cô ta, hãy nói chuyện với cô ta nhiều hơn. Mẹ Diệp thuê một phòng trọ nhỏ đơn lập ở cổng trường, ngày ngày ở bên chăm sóc Diệp Mạn Mạn. Bà ta hay một mình cằn nhằn lẩm bẩm. Vốn dĩ còn có thể bán được giá tốt, giờ thì tất cả đều đổ sông đổ biển rồi. Nếu là Diệp Mạn Mạn trước đây, chắc chắn sẽ cãi lại, nhưng bây giờ nghe thấy, cô ta cũng chỉ im lặng không đáp. Vì mất đứa bé, mẹ Diệp cũng đành từ bỏ ý định bắt Diệp Mạn Mạn gả cho Trần Hạo. Trần Hạo nhìn thấy Diệp Mạn Mạn như vậy thì không đành lòng, đã chuyển cho mẹ Diệp 100.000 tệ bảo mẹ Diệp đưa Diệp Mạn Mạn về nhà dưỡng sức cho tốt rồi hãy quay lại trường học. Trước lúc lên đường về quê, mẹ Diệp còn đặc biệt ghé qua trường gửi lời cảm ơn tới ba chúng tôi, bảo may mà dạo đó chúng tôi kịp thời chạy đến bệnh viện ký tên, nếu không Diệp Mạn Mạn nói không chừng đến cả mạng cũng chẳng giữ nổi. 2 ngày sau, chúng tôi đã lướt thấy trên trang cá nhân bức ảnh Diệp Mạn Mạn đã về đến quê nhà. Sau vụ việc này, những ngày tháng dường như đã quay trở lại quỹ đạo trước kia, hàng ngày đi học, ăn cơm rồi đi ngủ. Chúng tôi sống cuộc sống xoay quanh 3 điểm thẳng hàng, ngày càng ngắn lại, đêm càng lúc càng dài, thời gian trôi qua càng lúc càng gấp gáp. Nhà trường bước vào tuần thi cử. Trong tuần thi cử không phải lên lớp, mỗi ngày sẽ có từ 1 đến 2 môn thi. Những lúc không có lịch thi, phần lớn thời gian chúng tôi đều ở trong phòng ký túc xá để học bài. Đúng vào ngày thứ 3 của tuần thi, trong trường đột nhiên rộ lên tin đồn về việc Trần Hạo bị ai đó phục kích, thương tích rất nặng, nghe nói kẻ ra tay cực kỳ tàn nhẫn. Trong thoáng chốc, sinh viên toàn trường hoang mang lo sợ, buổi tối chẳng ai dám một mình bước chân ra đường. Cảm giác bất an trong lòng tôi ngày càng trở nên mãnh liệt. Giác quan thứ 6 nói cho tôi biết chuyện này chắc chắn có liên quan đến Diệp Mạn Mạn. Nhưng cô ta chẳng phải đã về quê rồi sao? Dự cảm của tôi cuối cùng vẫn trở thành sự thật. Vào tối ngày thứ 4 của đợt thi, Diệp Mạn Mạn đã xuất hiện trước cửa phòng ký túc xá của chúng tôi. Cô ta trên tay xách 4 cốc trà sữa, trên mặt treo nụ cười quái dị. Tớ đến thăm các cậu này, có vui không? Cô ta đã trở lại dáng vẻ như trước kia, nhưng tôi nhìn mà nổi cả gai ốc. Vui chứ? Khóe miệng tôi kéo lên một nụ cười, nhận lấy trà sữa trên tay cô ta. Trong trà sữa chắc chắn đã bị cô ta bỏ thứ gì đó rồi. Trong lòng tôi biết rõ nhưng vẫn tỏ ra như không có chuyện gì. Lâm Khiết và Trần Nhã đi thi rồi, phải một lúc nữa mới về. Tôi đặt cốc trà sữa lên bàn rồi bắt đầu ôn tập. Diệp Mạn Mạn đi tới bên cạnh tôi, chu đáo cắm ống hút vào cốc trà sữa dùng tôi. Sao cậu không uống đi? Tớ phải ôn tập.
cậu ngồi chơi một lúc đi, lát nữa hai cậu ấy về bọn tớ mời cậu ra ngoài ăn cơm. Diệp Mạn Mạn nheo nheo mắt lại, thốt ra một tiếng, được. Cuối cùng ngay lúc Diệp Mạn Mạn một lần nữa nhắc tôi uống trà sữa, bên ngoài vang lên tiếng gõ cửa. Diệp Mạn Mạn đứng dậy mở cửa, Lâm Khiết ôm xách đi về. Diệp Mạn Mạn đưa cốc trà sữa cho Lâm Khiết. Mời các cậu uống trà sữa này. Cảm ơn nhé. Lâm Khiết vui vẻ nhận lấy cốc trà sữa, cắm ống hút vào rồi giả vờ uống một ngụm. Nhìn thấy động tác nuốt xuống của Lâm Khiết, nụ cười trên mặt Diệp Mạn Mạn càng thêm đậm vài phần. Tôi đột nhiên ôm lấy bụng bảo đau bụng rồi chui tọt vào nhà vệ sinh. Không lâu sau, tiếng gõ cửa vang lên, tôi lại hướng ra ngoài gào lên một tiếng. Mạn Mạn ơi, cậu có thể giúp tớ lấy giấy vệ sinh được không? Ở ngay trong ngăn kéo của tớ ấy. Diệp Mạn Mạn ồ một tiếng, lấy giấy đi vào. Bên ngoài, Trần Nhã cũng mua trà sữa trở về rồi cùng Lâm Khiết nhanh tay tráo đổi toàn bộ trà sữa của ba chúng tôi. Họ vừa tráo xong trà sữa thì tôi và Diệp Mạn Mạn cũng từ nhà vệ sinh bước ra. Bốn người chúng tôi vừa uống trà sữa vừa trò chuyện, như trước đây chưa từng có chuyện gì xảy ra. Uống được một lúc, ánh mắt Diệp Mạn Mạn ngày càng trở nên u uất. Vừa nhìn thấy mấy cốc trà sữa của chúng tôi đã cạn đáy, cô ta đột nhiên cười lớn. Các cậu chết chắc rồi, tôi đã bỏ thuốc độc vào trong trà sữa rồi. Lâm Khiết là người phản ứng đầu tiên. Cô ấy học theo dáng vẻ của kiếp trước, ôm chặt lấy bụng, gân xanh trên trán nổi lên, chỉ tay về phía Diệp Mạn Mạn. Cậu, tại sao cậu? Tôi và Trần Nhã cũng vội vàng vào vai diễn xuất, ôm lấy bụng giả vờ đau đớn dữ dội. Diệp Mạn Mạn lại càng hớn hở hơn. Cô ta tiến lại trước mặt ba chúng tôi, tủm tỉm cười. Tại sao à? Vì kiếp này các cậu không ngăn cản tôi, hại tôi không chỉ mất đi đứa con của mình mà còn mất đi một bên ống dẫn trứng. Có hai bên ống dẫn trứng mang thai còn khó khăn thế nào, nói gì đến chuyện chỉ còn một bên. Hơn nữa, vì tôi từng mang thai rồi nên tôi cũng chẳng thể đòi tiền thách cưới cao được nữa. Giờ đây bố mẹ ghét bỏ tôi, em trai ghét bỏ tôi, các cậu vui chưa? Dựa vào cái gì chứ? Dựa vào cái gì? Kiếp trước cả ba người các cậu đều khuyên bảo tôi, kiếp này lại không khuyên tôi nữa. Kiếp trước các cậu đã đáng chết, kiếp này các cậu lại càng đáng chết hơn. Dù thế nào đi nữa, tôi cũng phải kéo các cậu chết chùm. Tôi đột nhiên nghĩ ra điều gì đó, Trần Hạo cũng là do cậu làm bị thương đúng không? Nụ cười trên mặt cô ta khựng lại rồi gật đầu. Đúng thế, biết tại sao không? Vì vụ tai nạn xe của tôi là do hắn thuê người làm đấy. Cô ta đột nhiên ngửa mặt lên trời cười điên dại, chỉ vì không muốn cưới tôi mà hắn thuê người đâm tôi. Ban đầu tôi còn chưa nghĩ ra, tôi cũng không có bằng chứng, nhưng lúc tôi đánh hắn, chính miệng hắn đã thừa nhận. Hắn bảo chính hắn làm đấy, chỉ cần tôi mất đứa bé thì mẹ tôi sẽ không còn tư cách đến chỗ hắn làm loạn nữa. Hắn sẽ không bao giờ sinh con được nữa đâu, vì tôi đã lấy luôn cái ấy của hắn rồi. Kiếp trước hắn có thể cưới người phụ nữ khác, tại sao kiếp này lại không thể cưới tôi? Các người đều đáng chết, đều đáng chết. Điên rồi, Diệp Mạn Mạn hoàn toàn điên thật rồi. Đúng lúc này, bên ngoài đột nhiên xông vào năm chú cảnh sát, ngay lập tức đè nghiến Diệp Mạn Mạn xuống đất. Trong ánh mắt kinh hoàng của Diệp Mạn Mạn, ba người chúng tôi vốn dĩ đang nằm dưới đất, lúc này lại như người không hề có chuyện gì, từ dưới đất đứng dậy còn phủi phủi bụi bẩn trên người. Các cậu, sao lại? Rõ ràng các cậu đã uống cốc trà sữa đó rồi mà. Em nói mấy cái này hả? Thầy chủ nhiệm cầm 3 cốc trà sữa đi vào. Diệp Mạn Mạn nhìn thấy mấy cốc trà sữa liền lập tức hiểu ra tất cả. Cô ta gào lên về phía ba chúng tôi. Các người cũng trọng sinh rồi đúng không? Cho nên các người mới không ngăn cản tôi. Các người ngay từ đầu đã muốn nhìn tôi làm trò hề đúng không? Các người thật độc ác. Có phải các người đã sớm biết trà sữa có vấn đề nên mới đề phòng đúng không? Cô ta đột nhiên vùng vẫy thoát khỏi sự khống chế của cảnh sát, cầm lấy con dao xông thẳng về phía ba chúng tôi. Cảnh sát nhanh tay lẹ mắt, trực tiếp quật ngã cô ta xuống đất. Diệp Mạn Mạn vì không muốn huấn luyện quân sự nên ngay từ khi nhập học đã vắt óc tìm đủ mọi cách để trốn huấn luyện quân sự. Diệp Mạn Mạn bị cảnh sát giải đi. Thầy chủ nhiệm sợ chúng tôi tiết lộ ra ngoài chuyện của Diệp Mạn Mạn, lại lo lắng chuyện của cô ta sẽ ảnh hưởng đến ba chúng tôi, cuối cùng đã bàn bạc với phía nhà trường, quyết định cho cả ba chúng tôi được tuyển thẳng lên cao học. Sau khi kỳ nghỉ đông kết thúc quay lại trường, nghe nói Trần Hạo đã xuất viện, hắn quả thực bị thương rất nặng. Trần Hạo quay lại trường chưa được bao lâu thì làm thủ tục thôi học, nghe nói bố hắn đã thu xếp cho hắn đi du học. Lại qua 1 tháng nữa, thầy chủ nhiệm gọi ba chúng tôi đến văn phòng hỏi chúng tôi có biết chuyện trọng sinh mà Diệp Mạn Mạn luôn miệng nói đến là gì không. Ba chúng tôi trố mắt nhìn nhau, đều lắc đầu bảo không biết. Thầy chủ nhiệm thở dài nói, Diệp Mạn Mạn đã bị đưa vào bệnh viện tâm thần rồi, cô ta cứ luôn miệng nói mình là người trọng sinh. Các em cũng là người trọng sinh, bảo là kiếp trước các em rõ ràng đã ngăn cản cô ta, tại sao kiếp này lại không ngăn cản nữa. Diệp Mạn Mạn còn thường xuyên lén tìm cách tự tử, miệng không ngừng lẩm bẩm, chỉ cần chết đi là có thể làm lại từ đầu một lần nữa. Lần này làm lại, tôi nhất định sẽ chăm chỉ huấn luyện quân sự, không bao giờ tơ tưởng đến mấy cái trò tà đạo lệch lạc đó nữa. Đối với kết cục của Diệp Mạn Mạn ở kiếp này, tôi chỉ thấy cô ta hoàn toàn đáng đời. Có những kẻ luôn chỉ biết tìm lỗi sai từ phía người khác chứ chưa bao giờ biết tự phản tỉnh lại bản thân mình. Kiếp trước chúng tôi hết lời khuyên bảo cô ta,
kết quả lại chuốc lấy cái chết vì bị cô ta bỏ độc. Kiếp này chúng tôi không khuyên cô ta nữa, cô ta lại hùa cùng mẹ cô ta đổ hết mọi trách nhiệm lên đầu chúng tôi. Câu chuyện của cô ta đã kết thúc rồi, còn câu chuyện của chúng tôi mới chỉ vừa bắt đầu. Kiếp này tôi nhất định phải học tập thật tốt, tận hưởng trọn vẹn toàn bộ cuộc sống đại học mà kiếp trước chưa từng được nếm trải. Mỗi lựa chọn trong cuộc sống đều đi kèm với cái giá của nó. Thay vì đối mặt với thử thách để trưởng thành, nhân vật chính trong câu chuyện lại chọn con đường tắt tà đạo, để rồi khi nhận lấy đắng cay lại đổ lỗi cho tất cả mọi người xung quanh. Cuộc sống không có nút bấm trọng sinh hay cơ hội làm lại vĩnh viễn nếu bản thân chúng ta không bao giờ biết tự nhìn nhận lại chính mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết câu chuyện hôm nay. Nếu thấy video hay và ý nghĩa, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo nhé. Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận bên dưới. Bạn nghĩ sao về kết cục của nữ chính? Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong các video sau.